Có cả cá mà. Uống cá nào đấy. Đứa nó quần áo Xong này thì biết là nhà ai giàu. Vì nước chưa rút mà vẫn còn giàu.
May ra cứu được rồi. May được cứu chỗ này. Chỗ này khả năng sống cũng được các bác. Chứ như ở dưới kia thì khó quá. Rồi chết rồi, năm nay chết 100% rồi. Đây nè. Hỏng hết này. Hỏng hết. Hỏng hết. Năm nay vỡ lợ rồi. Không toàn đồ. Đã hỏng thì chớ rác rửa lấy thôi đây. Năm nay không ngờ lại lụt ghê đấy bác nhỉ. Vỡ lợ rồi. Là hỏng hết rồi. Cây những cây này vứt đi. Vứt đi đâu. Không chạy kịp hả bác? Không cứu được đâu. Làm có chỗ đâu mà chạy. Nấu lá này là vứt đi. Vứt đi đúng không? Nhưng mà cây thì vẫn cứu được. Mai ra còn được. Nhưng mà cây thì vẫn cứu được. Không cứu được, nó lỗ lá chết này khô hết mà. À. Khô hết mà. Nắng lên tự dụng. Thế trồng bao giờ mới được cây quất như này nữa. Này mới thiệt hại nhiều. Tụt đâu rồi? Tụt từ đâu rồi? Anh để xem nó còn lấy cái dây Cây cao này mà vẫn ngập hả bác? Nước lên ghê nhỉ? Cây như này mà vẫn bị ngập. Nhà đằng kia không mấy nhà cây cao.
chỗ này. Phun đi phun lại mấy lần nó mới bở được. Vâng. Đúng rồi, mình phun cho nó ướt đã, xong mình quay lại mình phun phát nữa. Ngoài này nữa này. Phun đi nó sạch bao nhiêu. Trên này sạch. Trên này đỡ hơn. Phải rụng hết đi. Rụng chứ. Đây này, những cái nhà này nó kê lên này mà vẫn bị thâm quả. Thâm chứ. Đấy, hôm qua rửa qua đây rồi. Rửa nước sông qua thì mới sạch như này đấy. Bên này không rửa được này. Bên này của nhà bác. Ừ. Cái kê kia không phải của nhà bác. Đây kia không. Anh có dùng camera không? Thế à? Vâng. Tức là anh sẽ mất tiền, họ sẽ miễn phí cái tiền lắp đặt cho anh. Còn cái tiền cloud, iCloud ví dụ 40.000 một tháng thì anh phải đóng. Thật à? Tưởng ngoài Bồ Đê. Không, Bồ Đà thì đã chuyển lâu rồi. Ở Hưng Yên bác có trồng vườn nào không bác? Ở quê bác có trồng vườn nào không? Chỗ này chắc phải đến mấy nghìn cây bác nhỉ? Bao nhiêu công sức chăm bón các kiểu. Nào cùng sức đi được. Công sức tiền bạc. Mà không hiểu sao năm nay nước nó ngập gây thuế không biết được. Hy vọng là cứu được chỗ này. Vâng. Chắc là sống đấy bác nhỉ? Chắc không được gì đâu. Như mấy nhà đằng kia cho thấy nó chìm nghỉm cả ngọn luôn. Thì chắc là không cứu được. Như cây này nó ngập. Đằng kia mấy nhà chìm hết cả ngọn.
hết lá này, Héo hết rồi. khô hết này. Lá khô hết. Nẫu quả. Này không rửa nhanh cái nắng lên là khô phát lại cứng hết lại. Khô nó bám chắc thì kiểu dụng quả. Vâng. Dưới kia ngập sâu quá. Trên này còn cứu được cái dưới kia rồi. Ngập quá sâu rồi. Trên dưới kia ngập sâu quá. Trồng bao lâu thì mới được một cây như này? Mấy năm đây? Tiếc nhỉ. Toàn những cây đẹp đấy. Mấy năm mới được một cây này. Có biết đâu. Không chỉ chăm bón. Bao nhiêu công đổ vào đây. Cây đà nó ướt còn thịt được. Giờ chưa lắng một khô không thịt được. Vâng. Bao nhiêu người bị thiệt hại? Nhờ bác tít ở dưới kia cơ. Tít ra ngoài kia mà. Đây ạ. Bỏ vốn là mất nửa tỷ. Tí đâu. Bao năm làm ở công cấp năm nay nướng hết. Luộc hết quả này. Chết hết rồi. Những cái quả đấy nắng lên thì nó có dụng không bác? Không biết được. Việc mình rửa vẫn cứ rửa đây. May nó không dụng được thì tốt. Cái cây quan trọng nhất mỗi cái quả thì Quả mà lá này dụng thì vứt đi hết. thế thì hết. Cây mà không có quả thì cũng chẳng bán được cho ai. Chả bán được ra. Đây là quả khô rồi. Ngâm đâu rồi. Đấy. May là nó còn rút nhanh ý, nếu mà ngâm thêm một hai hôm nữa thì chắc nhũn hết. Yeah. Nó đã rút hẳn đến đâu, nó vẫn còn ngoài này vẫn còn đầy. Đang rút đấy. Vâng. Đây thì chưa phải vay. Vâng. Nhưng mà kết quả này là thật tiếc đấy. Lại phải mất tiền để đầu tư lại chứ đúng không? Đấy. Lại phải mất tiền đầu tư lại. Đáng nhẽ mình thu hoạch được cái này thì mình quay vòng vốn được. Thì mình có tiền đầu tư. Có tiền đầu tư. Bây giờ lại phải bỏ tiền túi ra. Đó.
can kiếc nó trôi ở đâu về lên hết rồi, rác rưởi. Mỗi mình bác. Nhà bác ở trên này ạ? Đó, Hưng Yên cơ. Ai cho Hưng Yên cơ à? Đi từ Hưng Yên đến đây ạ? Hưng Yên lên đây. Thế cái vườn này Ở mình đây mà, ở hẳn đây mà. à ở hẳn đây luôn. Nhà thuê ở đây à hay là nhà bác đây? Đây, leo ra, À, thế mình thuê đất ở đây à bác hay là nào? thuê. Thuê đất mà. À. Thế bao tiền một năm ạ? Nhiều. Nhiều lắm. Đất đây thuê đất lắm. Đây mình thuê của phường chứ hay thuê của ai? Không, của dân. À. Thuê của dân. Cháu thấy ở Hưng Yên người ta cũng trồng nhiều mà. Nó hết nó hỏng. Dưới quê hôm qua về cũng hỏng nhớ. Chỗ nào ngập thì hỏng thôi chứ. Ừ. Câm rồi. Thôi nó còn nhiều anh cho lên đã. Còn nhiều có bao nhiêu tải cơ mà. Bên này. Cả bên này nữa. Không, bên này thì không, còn trong đấy đâu nhưng mà nhiều tải lắm. Với cả cảnh. Bên này là chính nhỉ? Vâng, bên này là chính cho nó thoát ra.